Xin kính chào quý cô bác và anh chị đang xem kênh Nam Dược Dưỡng Sinh. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một loại cây vô cùng quen thuộc, mọc ở hầu hết các gia đình Việt Nam, nhưng lại chứa trong mình vô số công dụng chữa bệnh đáng kinh ngạc. Đó chính là cây đu đủ. Cô bác biết không, từ quả, hoa, lá cho đến hạt đu đủ, tất cả đều có thể dùng để hỗ trợ điều trị nhiều bệnh khác nhau. Thế nhưng không phải ai cũng biết cách sử dụng đúng và an toàn. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ 7 công dụng chữa bệnh nổi bật nhất của cây đu đủ, kèm theo hướng dẫn chi tiết cách thực hiện từng bài thuốc để cô bác có thể áp dụng ngay tại nhà. 1. Công dụng hỗ trợ tiêu hóa, trị táo bón, ăn không tiêu, đầy hơi. Đu đủ chín chứa một loại enzyme cực kỳ quan trọng gọi là papain. Đây là enzyme giúp phân giải protein, tăng nhu động ruột và làm mềm phân. Những cô bác lớn tuổi bị táo bón mãn tính, ăn không tiêu, thường xuyên chướng bụng thì đu đủ là lựa chọn tuyệt vời. Cách thực hiện: mỗi ngày ăn 150 đến 200 gram đu đủ chín sau bữa tối khoảng 1 giờ. Người bị đầy hơi, khó tiêu thì có thể ăn trước bữa cơm 20 phút để kích thích tiêu hóa. Trong 7 đến 10 ngày sẽ thấy việc đi vệ sinh dễ dàng hơn, bụng nhẹ hẳn, giảm hẳn cảm giác đầy tức. Lưu ý, không nên ăn lúc đang đói vì có thể gây cồn ruột. Tránh ăn quá nhiều đu đủ trong một lần để không bị vàng da tạm thời do carotene. 2. Công dụng hỗ trợ giảm viêm, lành niêm mạc cho người đau dạ dày. Đau dạ dày do trào ngược, viêm loét hoặc rối loạn tiêu hóa là bệnh rất phổ biến. Đu đủ chín có nhiều chất chống oxy hóa, papain beta-carotene, những chất này giúp làm dịu niêm mạc, giảm sưng viêm và hỗ trợ làm lành vết loét. Cách sử dụng đúng: lấy 200 gram đu đủ chín, cho thêm 1 muỗng mật ong. Xay hoặc ép lấy nước và uống mỗi ngày 1 lần sau bữa ăn. Ai hay bị trào ngược, nóng rát có thể ăn 1 đến 2 miếng đu đủ chín trước bữa ăn khoảng 20 phút để giảm axit dạ dày. Dùng đều đặn 2 đến 3 tuần sẽ thấy nhẹ bụng, bớt ợ hơi, giảm tình trạng đau âm ỉ. Lưu ý, người bị tiêu chảy nên hạn chế dùng đu đủ chín. 3. Đu đủ xanh hỗ trợ trị sỏi thận, sỏi mật. Đây là bài thuốc dân gian rất nổi tiếng. Đu đủ xanh hấp cùng muối giúp bào mòn sỏi nhỏ, hỗ trợ tống cặn lắng trong thận và mật. Cách thực hiện: chọn một quả đu đủ xanh không quá non, cũng không quá già. Rửa sạch, giữ nguyên vỏ, cắt bỏ phần đầu và khoét hết hạt bên trong. Cho vào trong 2 đến 3 muỗng muối hạt. Đặt cả quả vào nồi hấp cách thủy khoảng 30 phút cho đến khi mềm. Khi chín, ăn cả vỏ lẫn thịt, sử dụng trong 7 ngày liên tiếp. Đối tượng phù hợp: người có sỏi nhỏ dưới 10 mm, không gây tắc nghẽn niệu quản hoặc túi mật. Lưu ý, người đang viêm cấp tính hoặc đau quặn dữ dội không tự ý dùng, cần khám bác sĩ trước. 4. Đu đủ hỗ trợ phòng ngừa ung thư nhờ chứa nhiều lycopene và chất chống oxy hóa. Cô bác có biết, đu đủ chín là một trong những loại trái cây có hàm lượng lycopene cao, tương tự như cà chua nhưng dễ hấp thu hơn. Lycopene và beta-carotene giúp trung hòa gốc tự do, nguyên nhân gây lão hóa và ung thư. Cách sử dụng để hấp thu lycopene tốt nhất: ăn 150 gram đu đủ chín kết hợp với 1 muỗng nhỏ dầu ô liu hoặc dầu dừa. Chất béo sẽ giúp cơ thể hấp thu lycopene gấp nhiều lần so với ăn không. Duy trì 4 đến 5 lần mỗi tuần giúp tăng cường miễn dịch, làm đẹp da và giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính. 5. Hạt đu đủ hỗ trợ giảm viêm khớp, đau nhức xương khớp. Người lớn tuổi thường bị đau lưng, mỏi gối, thoái hóa khớp. Trong hạt đu đủ có papain và các hoạt chất chống viêm có tác dụng hỗ trợ giảm sưng đau ở khớp. Cách thực hiện: lấy 20 đến 30 hạt đu đủ. Rửa sạch, phơi hoặc sấy khô nhẹ. Nhai trực tiếp hoặc giã nát pha với 150 ml nước ấm, uống mỗi ngày 1 lần. Dùng đều 2 đến 3 tuần giúp giảm đau khớp, đi lại dễ dàng hơn. Lưu ý, phụ nữ mang thai không dùng hạt đu đủ. Người đau dạ dày nặng nên cân nhắc vì hạt có vị hơi cay nóng. 6. Lá đu đủ giúp giảm sốt, tăng tiểu cầu, tăng sức đề kháng. Lá đu đủ có vị đắng, tính mát, tác dụng kháng viêm mạnh. Đông y dùng lá đu đủ hỗ trợ giảm sốt, tăng sức đề kháng, đặc biệt có tác dụng tăng tiểu cầu trong một số trường hợp sốt virus nhẹ. Cách sử dụng: lấy 1 đến 2 lá đu đủ bánh tẻ, tức là không quá non, không quá già. Rửa sạch, cắt nhỏ rồi đun với 1 lít nước trong 10 phút. Lọc bỏ bã và chia uống trong ngày.
Mặc dù nước hơi đắng nhưng chỉ cần uống 2-3 ngày sẽ cảm thấy cơ thể khỏe hơn, nhẹ người hơn, giảm hẳn cảm giác mệt mỏi do sốt. Lưu ý, người huyết áp thấp hoặc đang yếu quá không nên dùng liều mạnh, nên pha loãng. 7. Đu đủ hỗ trợ điều hòa kinh nguyệt, giảm đau bụng kinh. Đu đủ chín có enzyme papain giúp tử cung co bóp nhịp nhàng, hỗ trợ lưu thông khí huyết. Phụ nữ đau bụng kinh nguyệt không đều có thể áp dụng bài đơn giản mà cực hiệu quả. Cách sử dụng: trước kỳ kinh 5 đến 7 ngày, mỗi ngày ăn 150g đu đủ chín. Kết hợp uống thêm nước ấm, hạn chế đồ lạnh. Áp dụng đều 2-3 chu kỳ sẽ thấy giảm hẳn đau bụng và chu kỳ trở nên ổn định hơn. Lưu ý, phụ nữ bị dong kinh hoặc dong huyết không nên dùng bài này. Để cây đu đủ phát huy được tối đa công dụng, cô bác lưu ý: không ăn đu đủ cùng dưa leo vì dưa leo phá hủy enzyme papain. Đang tiêu chảy hoặc đau bụng đi ngoài thì hạn chế ăn đu đủ chín. Người dị ứng mù đu đủ không nên dùng đu đủ xanh. Đu đủ chín ép bằng hóa chất thường có mùi hắc, nên chọn quả chín tự nhiên, có màu vàng đều, mùi thơm nhẹ. Khi dùng lá đu đủ hoặc hạt đu đủ, cần theo dõi cơ thể. Nếu đau bụng, buồn nôn thì giảm liều hoặc ngừng lại. Cây đu đủ thật sự là một kho báu trong vườn nhà Việt Nam. Từ trái đến lá, từ hoa đến hạt, mỗi bộ phận đều có giá trị chữa bệnh mà nhiều người vẫn chưa biết tới. Chỉ cần áp dụng đúng cách, cô bác có thể cải thiện sức khỏe, giảm bệnh tật và nâng cao sức đề kháng một cách tự nhiên, an toàn và tiết kiệm. Nếu thấy video này hữu ích, hãy nhấn thích, chia sẻ cho người thân và đừng quên đăng ký kênh Nam Dược Dưỡng Sinh để nhận thêm nhiều bài thuốc dân gian quý. Chúc cô bác luôn khỏe mạnh, bình an và tràn đầy năng lượng.